Ngay sau khi Đường Hạo xuất hiện với Hạo Thiên Truy, uy vũ trong tay, tất cả những thứ khác dường như chỉ làm nền cho sự hiện diện của ông ngay lúc này. Ngay tại thời khắc Đường Hạo gằn lên một tiếng quát lớn, là người đả thương con trai ta. Cùng với khí thế ngút trời của Hạo Thiên Truy đập xuống, sắc mặt Kim Ngạc Đấu La đã trở nên vô cùng khó coi. Ở phía đối diện, Kim Ngạc Đấu La lớn tiếng đáp lại, là ta thì đã sao? Hạo Thiên Tông, hay cho một cái Hạo Thiên Tông. Không nghĩ đến đám rùa đen rụt cổ các ngươi cũng có ngày tái xuất. Ngươi là cái thá gì mà dám cùng lão phu nói chuyện? Cho dù là Đường Thần có ở đây cũng phải gọi lão phu ta một tiếng tiền bối. Đường Hạo hừ một tiếng xem thường, có chí không cần so đo tuổi tác, vô chí chỉ sống uổng trăm năm. Bằng vào ngươi mà cũng xứng đáng nhắc đến tên của gia gia ta sao? Thiên Đạo Lưu đâu rồi? Kêu hắn ta đến đây ứng chiến đi. Ngươi à, còn không xứng. Nghe xong, Kim Ngạc Đấu La cười lớn đáp, Được. Ta cũng muốn xem thử, ngươi cản rỡ như vậy rốt cuộc là có bao nhiêu thực lực. Lão phu cũng đã 50 năm nay không có rời khỏi Trưởng Lão Điện. Hôm nay ta muốn nhìn xem đám tiểu bối các ngươi rốt cuộc là có được bao nhiêu cân lượng. Cuối cùng, Đường Hạo gằn giọng quát lớn, đến đây đi, ta sẽ cho ngươi biết cái gì gọi là sống uổng trăm năm. Tiểu Tam, nhìn rõ một chút, đây mới là uy lực chính thức của Hạo Thiên Truy thuộc Hạo Thiên Tông chúng ta. Kim Ngạc Đấu La, người đến đây đi. Nói dứt lời, Kim Ngạc Đấu La cùng Đường Hạo đồng thời phóng xuất ra chiến hồn hoàn của mình. Màu sắc trên hồn hoàn của cả hai đều giống nhau y đúc. Lúc này đây, Kim Ngạc Đấu La toàn thân kim quang đại phóng, thân hình trong nháy mắt quay ngược lại, cái đuôi dài rất lớn phía sau lưng, giống như roi thép quất mạnh về phía Đường Hạo. Đối diện một đòn này, chân trái Đường Hạo khẽ động, cánh tay phải đang nắm Hạo Thiên Truy trong nháy mắt vung ra. Trong khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, từng đợt sóng không khí kinh khủng bắn tung tóe khắp nơi. Một kích này thoạt nhìn không ai chiếm được ưu thế. Cũng trong lúc đó, ở phía bên kia, Đường Khiếu dẫn dắt hơn 100 đệ tử Hạo Thiên Tông đã ập vào Gia Lăng Quan ứng cứu. Cầm trong tay Hạo Thiên Truy, uy lực không thua kém gì Đường Hạo. Đường Khiếu lúc này đã thay đổi cô bác đối phó với Quang Linh Đấu La. Trên không trung, đòn công kích giữa hai người không ngừng va chạm. Hạo Thiên Truy giống như vũ bão, chỉ trong thoáng chốc đã đánh tới người tên kia. Phía bên trên tường thành Gia Lăng Quan, động tác của Đường Hạo vẫn không dừng lại. Một truy quét ngang hướng đến cái đuôi tựa lân giáp của cái tên tự xưng là Hoàng Kim Ngạc Vương, lần nữa đánh tới sức bộc phát so với lần trước lại càng thêm mãnh liệt. Phía đối diện, Kim Ngạc chân thân phóng thích, toàn thân lão ta đã biến thành một con cá sấu khổng lồ dài hơn 10 thước. Vẫn là một đuôi quất đến đón đỡ Hạo Thiên Truy, nhưng lần này khí thế của hắn đã trở nên hoàn toàn khác trước. Lực lượng khổng lồ khiến cho Gia Lăng Quan một mảnh cát bay đá chảy. Đối mặt đối thủ đột nhiên lực lượng biến mạnh, ngay khi Hạo Thiên Truy sắp va chạm tới Kim Ngạc Đấu La trong trạng thái vũ hồn chân thân, thì trong nháy mắt, đột nhiên cả Hạo Thiên Truy trở biến lớn, cuồng nộ đập xuống người Kim Ngạc Đấu La. Lần nữa va chạm, Đường Hạo đã khiến cho Kim Ngạc Đấu La sinh ra một loại cảm giác không thể chống lại. Rốt cuộc, Kim Ngạc Đấu La đối diện với uy thế áp lực đến tận cùng thì cũng không dám trực tiếp đón đỡ, thân cá sấu trong nháy mắt lùi lại đằng sau. Lúc này, cái đầu cứng rắn của nó nặng nề đánh vào bên cạnh của Hạo Thiên Truy, Hạo Thiên chân thân. Tuy nhiên, thân thể của hắn cũng trong va chạm mà bị bắn ngược, bật ra xa. Đường Hạo không tiếp tục truy kích mà gần giọng nói, Kim Ngạc Đấu La, vừa rồi quên nói cho ngươi, ta tên Đường Hạo, phong hào Hạo Thiên, chính là Hạo Thiên Đấu La thế hệ này của Hạo Thiên Tông. Khi xưa Thiên Tầm Tật là bị ta đánh cho thương nặng, sau hộc máu mà mất mạng. Khi đó hồn lực của hắn đã đạt tới 95 cấp, còn ta vừa mới tiến vào cảnh giới phong hào Đấu La. Nghe những lời này, sắc mặt Kim Ngạc Đấu La đại biến, thất thanh nói, ngươi chính là Đường Hạo sao? Đường Hạo thấy vậy, giơ tay trái lên, chỉ thẳng mặt Kim Ngạc Đấu La, lắc lắc ngón tay, lệnh khóc nói, muốn báo thù cho Thiên Tầm Tật, ngươi vẫn còn chưa đủ, gọi Thiên Đạo Lưu đến đây. Nói rồi, ông quay người về phía Đường Tam trầm giọng nói, Tiểu Tam, chúng ta đi, xem ai dám đuổi theo. Nhìn theo bóng lưng Đường Hạo mang Đường Tam rời khỏi, Thiên Quân Đấu La không nhịn được phẫn nộ, quay qua phía Kim Ngạc Đấu La hỏi, đại ca, để cho bọn họ đi sao? Nghe thấy thế, Kim Ngạc Đấu La tức giận quát lại, ngươi có bản lãnh thì đuổi theo đi, ngươi không nhìn ra cục diện lúc này sao? Đến đây tôi cũng hết tập 239 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.